xem CD anh sẽ ghép lời chi tiết của kênh Guitar Tiến Quyết. Sau đây anh sẽ dạy các bạn chơi bài đôi bờ với điệu slow serve. Nhắc lại cái đánh điệu slow serve. Đánh móc sẽ đánh các nhịp là 3 3 2 1 3 3 3 2 1 3 3 3 2 1 3. Các bạn sẽ đánh mạnh ở dưới bát và nhịp chậm 2 1. Quạt các bạn sẽ đánh là xuống xuống lên xuống lên xuống xuống lên xuống lên cùng check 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 cùng check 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 cùng check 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 check. Để xem kỹ hơn cái đánh điệu slow serve, các bạn sẽ bấm vào đường link trong phần mô tả các địa điểm hát cơ bản. Hợp âm sử dụng trong bài này, chúng ta có hợp âm la thứ, rê thứ, son trưởng, đô trưởng, la bảy, pha trưởng, mi bảy và mi thứ, khá nhiều hợp âm. Các bấm âm các bạn thể nhìn tọa độ ở trên hình. Bây giờ mình sẽ ghép chậm từng đoạn để các bạn tiện theo dõi. Và các bạn thấy like, subscribe kênh để có thể xem các bài hướng dẫn mới nhất của mình nhé. Bắt đầu. Đêm dài qua dưới mưa rơi, em mong chờ anh tới. Cây cỏ hoa như nói nên lời, em hạnh phúc nhất đời. Tình em dịu thắm thiên yêu anh, giữa tình đôi lứa ta. Một dòng sông sóng nước long lanh, đôi chút. Đêm dài qua dưới mưa rơi, em mong chờ anh tới. Cây cỏ hoa như nói nên lời, em hạnh phúc nhất đời. Mình em riêng thắm thiên yêu anh, giữa tình nó rất là ngắn thôi, cho nên các bạn cứ bám theo sơ đồ chơi rất đơn giản. Đoạn tiếp theo các bạn có thể chơi đánh móc đến hết bạn cũng được, nhưng mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi bằng cách đánh quạt để chúng ta có thể phối hợp các điệu móc và quạt lại với nhau. Chơi đánh chậm chưa? Trên dòng sông sông đôi nhau tiếng Nga đùa trên sông. Bờ sông vai sánh vai nhau, đôi đôi bước theo dòng. Mình em nhìn mắt long trong anh, với niềm tin thiết tha. Một dòng sông sóng nước long lanh, đôi bờ đâu cách xa. Bài này các bạn chơi chỉ cần cố gắng làm sao nhấn mạnh nhẹ nó chuẩn xác thì sẽ rất là hay. Sẽ đánh nhanh hơn một chút. Trên dòng sông sông đôi nhau, thiên nga đùa trên sông. Bên bờ sông vai xanh vai nhau, đôi đôi bước theo dòng. Mình em riêng trong anh, với niềm tin thiết tha. Cùng dòng sông sóng nước long lanh, đôi bờ đâu cách xa. Đã cuối cùng các bạn có thể chơi móc hay chơi quạt tùy theo cái sở thích phối hợp điệu. Hy vọng các bạn có thể chơi được bài này sau khi xem xong clip. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bài dạy tiếp theo.